Thực sự nếu không phải là người trực tiếp trải nghiệm, mình cũng không nghĩ là chuyến đi thời học sinh ngày xưa giờ đây đã trở nên khác biệt vô cùng. Những hình ảnh mà các bạn đang thấy là một phần nhỏ trong các hoạt động mà mình có được sau khi tham quan xong tour Cồn Phụng và Cồn Thới Sơn. Tại đây thì mình sẽ được giới thiệu hầu hết các làng nghề, những nét văn hóa đặc trưng, không chỉ là truyền thống mà còn có những công nghệ mới, giống cây trồng vốn dĩ không phải của địa phương, cũng được bà con áp dụng và đưa vào mô hình du lịch xanh. Và bên cạnh đó thì cũng không thể thiếu đi những đặc sản của vùng sông nước Cửu Long hay những món giải khát ven đường mà nếu có dịp về Bến Tre vào những ngày nắng nóng, chắc hẳn là các bạn sẽ rất cần. Còn bây giờ thì xin mời mọi người cùng xem và khám phá hành trình mới này cùng với mình nhé. Thân chào các bạn đã trở lại với Share Cooking and Sharing. Hôm nay là một buổi sáng chủ nhật đẹp trời và trước khi bắt đầu với tour tham quan hai cồn thì mình sẽ dẫn các bạn đi ăn sáng trước ha. Bình thường thì ở Bến Tre người dân sẽ có hai món ăn sáng phổ biến là hủ tiếu và cơm tấm. Và cũng chính vì sự phổ biến này nên số lượng biến thể của cả hai đều khá đa dạng. Mình đã từng giới thiệu các bạn cơm tấm xá xíu rồi, cơm tấm gà nướng rồi. Và ở tập này mình sẽ giới thiệu thêm một chỗ nữa bán cơm tấm gà xé mà đối với mình là có hương vị rất ngon và rất đặc trưng. Trước mắt các bạn đang thấy là chị này đang làm cho mình một dĩa cơm tấm gà thập cẩm có giá là 30.000, bao gồm da, nạc và xương sụn. Mình có thể chọn riêng hoặc ăn tất cả đều được, và cũng chính những phần thịt gà được phân chia và tẩm ướp theo phương pháp đặc biệt này đã làm nên thương hiệu cơm tấm gà dì Tư. Và cũng như các loại cơm tấm khác ở miền Tây, nước mắm kẹo và ớt bằm là thành phần không thể thiếu, nhưng riêng cái chén ớt bằm tại quán dì Tư là mình thấy cũng có sự khác biệt luôn. Nó có một cái mùi cây thơm sẽ khiến cho những ai thích ăn cay cực kỳ phấn khích. Còn ai mà ăn cay ít thì mình cứ pha với nước mắm, cho vào một chút thôi, rồi rưới từ từ lên trên lớp cơm tấm nhuyễn và đi vào sâu là những phần da gà được khìa nước dừa bỏng lưỡng. Ăn nó sẽ cho ra một cái hương vị ngọt thơm từ nước thịt khìa, mỡ hành và nước mắm, rồi mới tới độ tơi xốp từ tấm và độ ngọt mát từ những sợi cà rốt và dưa leo. Riêng món cơm này thì mình thường trộn đều lên để ăn nó được thấm hơn, và bên cạnh đó là cảm giác ăn. Đôi khi mình sẽ bắt gặp những miếng xương sụn giòn dai, đôi khi là những miếng da béo mềm hay những phần nạc gà hai lớp thường thấy trong các món roti, một kiểu chế biến gà được du nhập từ Pháp, rất thời thượng đối với thế hệ trước mình ngày xưa. Nhưng khi qua đôi tay của người Việt, kết hợp với vị ngọt từ dừa của Bến Tre, giá trị của món ăn này đã vượt xa mức giá mà các chị đang bán. Bây giờ là khoảng 8 giờ 30 phút và theo như lịch trình mà bên tour thông báo cho nhà mình là sẽ tập trung ngay tại văn phòng của họ nằm ở trên Cồn Thới Sơn, đoạn ngay dưới chân cầu Rạch Miễu. Nếu các bạn xuất phát từ trung tâm thành phố Bến Tre, mình sẽ chạy ngược về hướng Mỹ Tho ha, nhưng sẽ không có đi qua cầu Rạch Miễu mà mình quẹo phải vào con đường dẫn về xã Thới Sơn, ngay dưới chân cầu luôn. Và khi mà đi tới một ngã ba có một cái bùng binh hình tam giác, nhìn bên tay trái là sẽ thấy ngay một điểm bán vé có bảng hiệu màu xanh lá cây, được vận hành bởi một doanh nghiệp có tên là Sông Nước Miệt Vườn. Và trước khi bắt đầu khởi hành thì mình cũng chia sẻ thẳng thắn là chuyến đi này là do mẹ mình tài trợ ha. Mình không có trả tiền, cũng không có nhận quảng cáo từ doanh nghiệp này. Sau khi đi xong thấy họ làm tốt nên để lại thông tin cho mọi người tham khảo thêm. Về lịch trình tour thì hôm nay mình chỉ đi có hai cồn thôi, là Cồn Phụng và Cồn Thới Sơn, hay còn được gọi là Cồn Lân. Thời điểm khởi hành sẽ bắt đầu từ 9 giờ sáng và kết thúc vào khoảng 2 giờ chiều. Giá vé cho nhà mình 6 người lớn và một trẻ em là 250 một người. Đi đoàn đông thì có giá tốt hơn và không bao gồm chi phí ăn trưa. Bên cạnh đó thì ở đây họ còn có bán thêm nón tay bèo với khăn rằn Nam Bộ. Mình thấy giá cũng vừa phải nên quyết định mua luôn. Khoác lên nhìn coi cũng được ha.
Ở lượt đi thì mình sẽ đi bằng xe ngựa các bạn nha. Lượt về là mình đi bằng xe điện và đây là điểm khác biệt đầu tiên mà hồi còn nhỏ mình không có được đi. Theo như thông tin mà mình hỏi ông ba, người đang điều khiển xe ngựa thì trong những năm gần đây, người ta đã đầu tư một đàn ngựa khoảng 30 con. Không chỉ đơn thuần là phương tiện vận chuyển mà còn là để tái hiện lại hình ảnh những chiếc xe thổ mộ ngày xưa, rất phổ biến ở xứ Nam Kỳ. Trước thập niên 50 thì chỉ có điền chủ, quan lại hay những ai có chức phận mới có xe ngựa riêng thôi. Còn người dân mà muốn đi thì sẽ mướn hoặc là ra bến xe thuê xà ích công cộng như Grab bây giờ. Do là xe ngựa nên một số đoạn mình sẽ thấy nó hơi thấp một chút. Tuy nhiên quãng đường là không dài, chỉ có 2 cây thôi và lâu lâu trên những cung đường mình sẽ được đi qua những hàng bông giấy, những cây siro hay những lúc bắt gặp những đoàn ngựa ngược chiều. Hai bên chạy chậm lại và âm thanh rinh rang phát ra từ những tiếng nhạc ngựa lúc này nó giao thoa với nhau, tạo nên một bầu không khí nó vừa lạ nhưng cũng rất vui tươi. Và cũng chỉ mất có 10 phút thôi là mình đã đến được với trạm dừng chân đầu tiên, làng nghề bánh cốm gạo, bánh tráng và sô-cô-la là được làm từ chính những trái cacao mà tỉnh trồng. Đây là trái cacao tươi nè các bạn. Hiện tại nếu mà xét về tính quy mô thì diện tích trồng cacao tại Bến Tre và cả Tiền Giang luôn là khá thấp so với nhiều năm trước, chỉ hơn chừng ngàn hecta thôi. Và bây giờ là địa phương đang định hướng để trồng lại, vì đây là một giống cây trồng rất có tiềm năng nếu mà mình biết cách phát triển về thành phẩm thay vì chỉ tập trung vào sản xuất thô. Bên cạnh đó thì trên cồn bà con còn trồng thêm giống bơ 034 nữa ha. Và xét về chất lượng sô-cô-la thì mình thấy thương hiệu Thanh Thanh này họ làm ngon nha. Đặc biệt là vị matcha, nó thơm đậm mùi trà xanh luôn, rất hợp thời và chỉ còn có phần bao bì cũng như là cách thức tổ chức điểm bán là cần thời gian để họ cải thiện thêm. Đi tiếp vào khu vực bên trong sẽ là nơi mà người ta tái hiện lại công đoạn làm bánh cốm gạo và bánh tráng dừa cho mình xem. Bánh cốm gạo thì họ mới làm xong một đợt rồi, mình không có quay được hết. Nói nôm na thì nó gần giống với quy trình làm bắp rang bơ các bạn. Nhưng đời sống nông thôn ngày trước thì lúa gạo là một nguyên liệu dồi dào và gần gũi hơn. Người ta sẽ rang nổ những cái hạt lúa, thường là lúa nếp, rồi sàng qua nhiều lần để lọc cát, trấu và giữ lại những hạt cốm nó được nổ tròn đầy, đem đi ngào đường hoặc là các gia vị tùy biến và cuối cùng là ép lại rồi cắt thành những khối bánh hình chữ nhật như chúng ta vẫn thường thấy ngày nay. Ở khu vực bên cạnh sẽ là nơi đổ bánh tráng dừa ha, một đặc sản của Mỹ Lòng với hai nguyên liệu chính là bột gạo với nước cốt dừa và có cho thêm một chút muối với mè. Người ta sẽ đem đi tráng, hấp rồi phơi khô. Khi ăn thì mình có thể nướng lên, bẻ từng mảng nhỏ ăn chơi. Và trong chuyến đi kỳ này thì mình còn được ăn thử bánh tráng dừa tươi, có nghĩa là các chị không đem phơi mà sau khi hấp chín, bánh sẽ được cuộn tròn lại, cắt theo từng khoanh nhỏ và mình sẽ ăn nóng ngay tại chỗ luôn. Cái này ở ngoài gần như là mình không thấy các bạn nha. Chỉ có vào tận lò thì may ra người ta mới giới thiệu thêm cho mình biết thôi. Và bánh tráng dừa tươi thì ăn rất dẻo, béo, nó ấm và nó chỉ ngọt nhẹ, béo nhẹ cái hương vị cốt dừa với mè đen. Các bạn có ghé thì nên thử món này. Và ở hành trình tiếp theo thì mình sẽ được bạn hướng dẫn viên dẫn đi dọc theo những con đường mà ở hai bên là người dân họ sẽ bày bán những món bánh nhà làm, những món quà lưu niệm. Hay nếu có dịp tình cờ đi ngang những ngôi nhà đang xây, chúng ta sẽ được biết thêm những cái cách mà bà con trên cồn họ tận dụng lá dừa nước để lợp nhà tránh nóng rất hay. Một phương pháp mà nó vừa hiệu quả, chi phí thấp và thân thiện với môi trường. Tại gian nhà này thì mình còn được thưởng thức thêm một thức uống là trà mật ong trước khi dạo quanh trên các con rạch để ra sông lớn. Theo như bạn nhân viên giới thiệu thì một ly trà như thế này là các bạn sử dụng mật ong hoa nhãn và phấn hoa nhãn của Bến Tre pha chung với tắc và trà lai để giúp cho du khách hạn chế việc bị say sóng khi mà đi tàu. Thức uống này thì không có gì xa lạ với mình. Hiện tại ở nhà là mình vẫn uống mật ong hoa nhãn của Bến Tre các bạn. Mẹ mình hay mua ở Bình Đại và riêng bản thân mình là vẫn có xu hướng mua mật ong nuôi ở những nơi có nguồn gốc rõ ràng. Ngon dở tính sâu, nhưng chí ít là mình vẫn biết nó là mật của con ong thật. Và trong khi uống trà thì mình có thể ăn thêm chuối sấy nữa ha. Tất cả đều đã bao gồm trong gói tham quan. Chỉ có sữa ong chúa hay phấn hoa nhãn là nếu mình thấy thích thì có thể mua thêm. Xong rồi thì mình sẽ đi ra một cái bến nhỏ. Địa điểm này theo như mình tra trên Google Maps nó có tên là bến đò chèo Kỳ Lân. Điểm xuống bến sẽ là phần đầu của một con rạch dẫn nước từ sông Tiền vô tới sâu bên trong cồn Thới Sơn.
Hôm mà mình đi là đúng vào ngày con nước lớn các bạn. Đây là một sự may mắn đối với cá nhân mình và cả các cô chèo xuồng ở đây luôn. Các cô nói nước lớn thì chèo đỡ cực hơn, cảnh cũng đẹp hơn và đúng thật là mình đã có một chuyến du ngoạn đúng nghĩa. Giữa hai bên là rừng dừa nước đan xen và bên dưới là tiếng sóng lướt nhẹ nhàng. Về âm thanh, về thị giác có thể nói là không khác gì mình đang bước vào trong bộ phim Đất Phương Nam. Nhưng giờ đây, mình có thể cảm nhận được trực tiếp những gì mà An hay Cò có được trong những ký ức tuổi thơ về một vùng đất bạt ngàn dừa xanh. Trong khi thả mình về với thiên nhiên thì các bạn cũng lưu ý là chúng ta nên vịn tay trên một cái thanh ngang mà bên tour họ có sơn đỏ, chứ không có để tay trên thành xuồng ha. Vì ở những đoạn đông đúc hay lúc cập bến, xuồng sẽ có xu hướng cập vào nhau và mình cần phải để ý đôi tay. Nam ơi, khách xuống cho Nam. Xuống luôn chưa? Chưa xuống cho Sáu lên được không? Các bạn thấy người miền Tây họ xin bến, xin chỗ nghe có dễ thương không? Cái văn phong truyền thống là trước khi nhờ ai cái gì đó là họ phải hỏi trước điều kiện của người đó với một cái ngữ điệu mình là người xin, đợi cho chứ không hẳn là yêu cầu trực tiếp. Hơi câu nệ một chút nhưng rất lịch sự và hiền hòa. Và sau một chuyến du ngoạn đậm chất điện ảnh thì mình lại tiếp tục lên bờ và di chuyển về khu vực nghe đờn ca tài tử. Tại đây thì thêm một lần nữa bên cạnh nghe hát thì mình sẽ được bên tour họ mời trái cây, có nhãn, xoài, mít, dưa hấu rất nhiều, ăn rất ngọt và đối với người Việt Nam thì có thể bình thường, nhưng với một du khách Nhật Bản hay Hàn Quốc thì chỉ cần một dĩa trái cây này thôi là lời tiền tour luôn đó các bạn. Trái cây rất ngon, nhưng tiếc một điều ở đây họ trang bị những cái loa nó không có được tốt cho lắm. Tiếng hát lẫn tiếng đàn nó bị phô, làm mất đi chất giọng của các anh chị và cô chú. Mình nghĩ là nếu được thì nên đầu tư hệ thống âm thanh nó tập trung hơn. Tôi đến nơi đây để chúc mừng đêm hôn lễ và chỉ có một bài hát duy nhất. Các bạn có nghe cái tiếng nó hơi méo không? Không phải là giọng đúng của chị này đâu. Chị này hát hay hơn nhiều, nhưng có thể là do nhu cầu du lịch tăng cao. Bên đơn vị họ bắt buộc phải đầu tư loa mini. Tuy nhiên với loại hình đờn ca tài tử thì mình nghĩ là chúng ta nên phổ biến tới các khách hàng thông qua một hướng nó chân chất hơn. Như là mình đã từng say sưa nghe giọng ca tiếng hát từ các cô chú ở một nhóm hát không có loa gì hết. Nó đậm chất bản địa và chính lúc đó mình mới thấy rõ và càng mến mộ hơn loại hình nghệ thuật truyền thống của miền Tây. Một điểm nữa là các vị trí nghe lại quá sát nhau. Hôm nay thì vắng rồi, nhưng giả sử trong những ngày lễ đông, mình cũng không thể hình dung là âm thanh nó sẽ đi như thế nào. Và tiếp nối với tiết mục đờn ca tài tử thì mình sẽ đến với một cơ sở sản xuất kẹo dừa. Ở đây thì mình sẽ được xem các công đoạn từ lột dừa, nạo dừa, đem sên cho tới khâu đóng gói thành phẩm. Bạn nào mà đã từng xem mình đi tour sông nước Bến Tre rồi thì cũng sẽ hình dung được ha. Ở trải nghiệm đó mình là được may mắn gặp được một bà ngoại nhà nghề luôn. Người thật việc thật và tất cả đều mang tính thủ công. Còn bên này thì họ sẽ cho mình thấy hình ảnh kẹo dừa trong một phiên bản hiện đại hơn. Nó tạo cho mình một cảm giác sau khi đi xong 2 tour là mình có thể hình dung được quá trình đổi mới trong nghề làm kẹo của tỉnh. Mình không thể nói hiện đại thì nó sẽ mất chất, mà truyền thống thì mình chê là lạc hậu được các bạn. Cái nào truyền thống thì mình bảo tồn, cái nào hiện đại thì mình phát triển. Còn cân bằng và phát triển ra sao thì đó là cái khéo léo và cái tâm của người làm nghề. Tại cơ sở này thì mình vẫn được thử kẹo dừa ha, rất ngon. Kẹo dừa tươi mới ra lò, luôn là những viên kẹo ngọt ngào, khó phai. Còn bây giờ thì chúng ta lên tàu, mình đi Cồn Phụng thôi. Hành trình đi Cồn Phụng cũng là hành trình quay về với Bến Tre, do Cồn Thới Sơn là thuộc tỉnh Tiền Giang các bạn. Và con sông mà mình đang đi là sông Mỹ Tho, một phân lưu của sông Tiền, chia cách đôi bờ giữa Mỹ Tho và Bến Tre. Ở nhánh sông này, ngay tại vị trí này luôn, cách đây vào đúng 240 năm đã diễn ra trận đánh vô cùng lừng lẫy của hoàng đế Quang Trung, đó chính là trận Rạch Gầm Xoài Mút, phá tan 5 vạn quân Xiêm. Ông đã chọn đúng vị trí này làm nơi nghênh chiến, bởi đây là một đoạn sông có nhiều rạch và cồn lớn, thích hợp để mai phục. Chưa kể đoạn tả ngạn sông Tiền chạy về phía Cồn Thới Sơn, tạo nên hình một cái nút thắt cổ chai. Chiều rộng của lòng sông vừa đủ để nhử hết 300 chiến thuyền của giặc, nên ông đã cho bày trận pháo mai phục ở hai bên bờ. Lúc này thì Cồn Thới Sơn sẽ đóng vai trò là nơi nghênh chiến cũng như là hỏa lực trực diện, và khi giặc vào sâu biết đã mắc bẫy cũng không thể thoái lui. Tiến thì sẽ gặp đại quân của Quang Trung, lui thì trúng cung tên và đạn pháo từ những chiến thuyền đã được quân Tây Sơn bọc hậu. Và cuối cùng là 5 vạn quân Xiêm qua đây, nhưng chỉ còn khoảng 1 vạn quay về. Đây là một nhánh sông ngắn và hiền, quy mô cũng không thể gọi là hùng vĩ, nhưng nếu các bạn có dịp đi ngang đây vào những ngày nước lớn, khí thế hào hùng của trận đánh hơn 200 năm trước
gần như là vẫn còn đó. Và sau khoảng hơn 10 phút trên sông thì nhà mình cũng đã đến được với cồn Phụng, một trong 4 cồn Tứ Linh nằm giữa con sông Tiền. Tuy đây không phải là cồn có diện tích lớn nhất, nhưng với lợi thế về mặt tự nhiên, được phù sa bồi đắp hàng năm, cộng với sức hút từ những di tích tôn giáo đã giúp cho bà con ở đây thuận lợi hơn trong giai đoạn khởi đầu. Và tính tới hiện nay thì họ đã đầu tư thêm nhiều loại hình giải trí mới, cơ sở vật chất cũng có phần khang trang hơn, nhưng song song với đó là họ vẫn giữ được những nét kiến trúc lâu đời. Một trong số đó là bảo tàng dừa. Theo như bạn hướng dẫn viên giới thiệu thì ngôi nhà này được làm 100% từ dừa các bạn nha. Kể cả nội thất bàn ghế cũng là được làm từ thân cây dừa luôn. Và xung quanh là họ có lưu lại những bức ảnh về đời sống vật chất cũng như là tinh thần của người dân Bến Tre gắn liền với cây dừa. Trong đó yếu tố tinh thần và tín ngưỡng thì ngay trên mảnh đất cồn Phụng này là đã khai sinh ra một tôn giáo có tên là Đạo Dừa. Về tiểu sử và triết lý cầu đạo của tôn giáo thì các bạn cứ tới đây là sẽ được đơn vị điều hành tour họ chia sẻ chi tiết hơn ha. Ngoài ra tại khu vực này thì mình còn có thể tìm thấy những khuôn viên để chúng ta check-in và chụp ảnh kỷ niệm sau một chuyến đi. Và nếu như các bạn có ý định ăn trưa ở cồn Phụng luôn thì trước khi tham quan mình nên ghé nhà hàng đặt bàn trước, gọi món là người ta sẽ giữ bàn cho mình. Sau khi tham quan xong thì mình chỉ việc trở lại nhận bàn và dùng bữa thôi. Chi phí ăn trưa sẽ là chi phí tự túc. Và hôm nay thì nhà mình gọi 6 món bao gồm một con cá tai tượng chiên xù của bánh tráng, 1 kg tôm càng chia đôi nướng và hấp, 1 dĩa cá chạch quế chiên giòn và cơm chiên với mì xào là dành cho trẻ em hay những ai muốn được chắc bụng hơn ở chặng đường về. Đầu tiên là món cá tai tượng chiên xù thì cồn Phụng là một trong những nơi khởi đầu xúc tiến món ăn này, nên về mặt hình thức là họ chiên và trang trí rất là nhà nghề. Hôm đó mình đi là các bạn nhân viên còn gợi ý hỗ trợ mình xé cá nữa. Mình đã đồng ý vì cũng thắc mắc là các bạn sẽ trình bày như thế nào và kết quả là nó hơi khác so với sự tưởng tượng của mình. Mình nghĩ là các bạn sẽ cắt hay xé theo từng khối, nhưng ở đây là con cá được xé theo nghĩa đen luôn. Chưa wow lắm, bạn nào mà muốn tìm hiểu thêm về cách vẽ thịt cá đẹp thì có thể tham khảo thêm clip trước đó của mình ha. Còn tại cồn Phụng thì chất lượng thịt cá nhìn chung là cũng tương đương. Một khi đã về miền Tây rồi thì món cá tai tượng chiên xù này hiếm ai làm mà không ngon lắm. Cơ bản là chiên khéo hay không khéo thôi. Còn chất thịt cá thì gần như là tuyệt vời, ngọt, mềm, trắng tươi và khi kết hợp với những phần vảy và dai giòn, cuộn với bún, chấm với mắm me, ăn kèm rau thơm phải nói là giòn, mềm, dai, chua ngọt. Tất cả đều có đủ. Mắm me ở cồn Phụng cũng là một điểm sáng với độ chua nhẹ nhưng dài và ngọt sâu. Nó đã giúp cho phần thịt cá được thơm ngon và thấm quyện hơn. Cá chạch quế chiên giòn cũng vậy. Nhờ có mắm me nên độ dai ngọt từ thịt cá hay độ giòn béo từ trứng và bụng nó cũng không có bị nhẫn hay ngậy. Xương cũng mềm và ở phần đuôi là được nhà hàng họ chiên giòn với bột khá thơm. Món này nhà nào mà có trẻ em thì mình vẽ xương ra. Chỗ ngọt nhất và ít xương nhất là nằm ở sống lưng. Mình xé ra rồi trộn với cơm và mắm me. Ăn xong là ngủ ngoan tới chiều luôn. Còn tôm càng mặc dù không phải là loại một nha, nhưng con nào con nấy cũng đầy gạch, chắc, và khi ăn thì cái độ ngọt nước cũng như là ngọt béo từ gạch đỏ nó tiết ra rất nhiều. Ăn phải nói là đáng tới từng con. Và cơm chiên hay mì xào là những món ăn bổ trợ. Nó vẫn sẽ như những nơi khác thôi, nhưng chất lượng mình vẫn cho đây là trên mức bình quân. Đặc biệt là phần cơm chiên, tuy hơi nhiều dầu chút nhưng lạp xưởng họ sử dụng là loại lạp xưởng tươi của địa phương, có nạc, có mỡ, rất hợp với gu của mình. Và với một bữa ăn như thế này, 6 món dành cho 6 người lớn và 1 trẻ em, bao gồm cả phụ phí luôn là 1,8 triệu, chia ra là chỉ có khoảng 300.000 một người thôi. Đồ ăn thì tươi ngon, nhân viên thì nhanh nhẹn và không gian thì vô cùng mát mẻ và lịch sự. Tour Thới Sơn cồn Phụng thực sự là đã cho mình một cái nhìn mới. Dù có một vài điểm như mình đã chia sẻ theo góc nhìn chủ quan trong chuyến đi, nhưng tụ trung lại, nếu bạn đang tìm cho mình một điểm đến trong ngày, đậm chất miền Tây sông nước để cho gia đình và trẻ nhỏ được về với thiên nhiên, thì không có gì hơn là một chuyến đi dạo quanh cồn Phụng và cồn Thới Sơn. Và có một sự thật là mình cũng không thể ngừng ăn khi về miền Tây, ăn rất nhiều, ăn chủ động và có cả bị động luôn. Đi đâu cũng muốn thử món này món kia vì nó quá hấp dẫn các bạn. Nó hấp dẫn mình bằng sự chân chất, và khi nhìn vào từng món ăn của miền Tây, nền ẩm thực thường bị cho là ngọt như chè. Mình cũng không biết lý do vì sao mình lại mê cái phong vị ngọt ngào này. Và ở cuối hành trình, sau khi rời cồn Phụng về lại trung tâm thành phố, mình sẽ giới thiệu thêm các bạn một món ăn nữa cũng rất ngọt ngào, mát lạnh và đậm chất tuổi thơ. Đó chính là quán trái cây dĩa nằm kế bên tiệm bò bít tết Thu Ngân. Họ không có địa chỉ chính xác trên Google Maps ha, nên các bạn cứ tìm tới quán Thu Ngân. Tiệm sẽ nằm ở giữa quán và ngôi nhà cổ có cây bằng lăng rất dễ nhận biết. Về đăng lên mạng quảng cáo luôn không Trinh? Dạ. Trái cây ở đây cô bán tặng trên tươi không luôn á, còn ai không biết á.
Thực ra hôm qua là mình cũng đã có ghé rồi, thấy mấy cô bán ngon quá nên hôm nay mới quay lại chia sẻ. Bình thường thì những quán ăn đường phố như thế này nếu không ngon là mình sẽ không đưa lên các bạn. Quy mô nhà hàng thì mình sẽ thẳng thắn hơn một chút, nhưng những quán ăn nhỏ mình chỉ giới thiệu những quán mà mình hợp ý thôi. Và đây chính là món trái cây dĩa đặc trưng của Bến Tre, bao gồm đá bào, siro dâu, sữa đặc, đậu phộng và khoảng gần 10 loại trái cây theo mùa. Khi ăn thì người ta sẽ cho mình thêm một cái ống hút để khi mà mình trộn, nước đá nó tan ra hòa với siro và sữa đặc, mình hút lên uống như là một món siro sữa dâu ha. Và muỗng hay nĩa là để ăn với các loại trái cây như mít, sabuche, táo, lê, nhãn, đu đủ. Nói chung là nhiều lắm và bên cạnh đó thì còn có đậu xanh đánh nữa. Món này ăn xong là mình sẽ không còn thấy nóng luôn. Người nó tươi lên, tâm trạng được cân bằng và nếu có thời gian thì các bạn có thể chạy dọc theo những cung đường ven sông để ngắm nhìn thiên nhiên cũng như là đời sống yên bình của những con người nơi đây. Và cảm ơn các bạn đã xem hết video này. Mình không chắc là chúng ta sẽ có những trải nghiệm giống nhau, nhưng dù ít hay nhiều, mình vẫn mong là những thông tin mà mình chia sẻ, đâu đó nó vẫn sẽ hữu ích đối với những ai đang có ý định về Bến Tre chơi. Thân chào các bạn và hẹn gặp lại.